giọng của mẹ lại phải rất thơ này, ron to, ron nắp to nha, ron nắp to, nắp to 90-93 dành cho bản máy F20A nè, hoặc là F22A, F22B1 có nhận được nha, F22A thì được ha. Ron nắp to, nắp cọc 92, nắp cọc 90-93 ha, dành cho bản máy 2.2, máy 2.0 nha. Ron nắp to, nắp cọc 90-93 nè. Ron này cũng dễ thay ha, áo 4 bộ ron 6 lũy trên ra là thay được con này ha. Ron nắp to, Honda cọc 90-93 ha, máy xài bắt khung 2.2 hay là máy bình thân con ha, 2.0 đều được hết nha. Máy F20, F22, F20A, F22A nha. Đó ha. Ron nắp cò, nó đá cò 90-93, nó còn 92 đó.